Bầu trời châu Âu chưa bao giờ lặng gió trong quãng thời gian vừa qua. Những giải đấu hàng đầu châu Âu lại quay trở lại. Sự hấp dẫn, cuồng nhiệt, máu lửa, tốc độ của giải bóng đá ngoại hạng Anh. Nhưng tất cả sẽ phải chờ đợi vào trận Super Sunday. Chelsea đối đầu với Manchester City. Chelsea đang mua sắm rất rầm rộ. Họ thiếu đi một mảnh ghép là tiền đạo cắm Osimhen, đến bây giờ vẫn chưa thể chốt sổ. Trong khi đó Manchester City họ đang hừng hực khí thế, hàng tiền vệ trong mơ với người đàn ông bất tử, ứng cử viên hàng đầu trong quả bóng vàng năm nay, Rory. Phil Foden, người xuất thân từ lò đào tạo của Manchester City, cầu thủ xuất sắc nhất của giải bóng đá ngoại hạng Anh mùa giải 2023-2024. Chúng ta cứ từ từ sẽ thấy được sự vĩ đại của Trung Kevin, người đặt Lukaku vào ngôi đền của những huyền thoại. Và bây giờ là giai thoại của Kevin De Bruyne cùng với lại Erling Haaland, một cặp sát thủ ngang tàn khiến cho bao nhiêu đội bóng mất ngủ. Ngẫm ra muôn sự trên đời khó đem thành bại mà soi anh hùng, man xanh như núi trùng trùng, cúp vàng điệp điệp chỉ chờ ghi danh.